Chào mừng các bạn tiếp tục đến với clip thứ 9 trong series về Aeroplus. Đây có lẽ là clip mà rất nhiều bạn đang chờ đợi và quan tâm. Thành thực mà nói thì đã có 4 clip hướng dẫn về AutoGOT trước đó rồi, thế nên mình mới quyết định xuất bản sau cùng thay vì xuất bản đầu tiên. Kịch bản clip cũng đã được thiết kế khác, tránh trùng lặp với các clip cũ. Do đó nếu bạn nào tham khảo hết thời lượng rồi mà vẫn chưa đủ thì có thể tham khảo các clip cũ có số 29, 21, 15 và 13. Ok, trong phần đầu tiên, chúng ta sẽ xử lý tình huống khựng skill. Nhấn F2, F1, F2, target vào blue. Nhấn F1. Đây là tình huống khựng skill, các bạn thấy chưa? Skill bị khựng là skill xoay đặt tại slot số 5. Đúng là skill tại ô số 5 đã bị khựng. Dừng hình tại đây để mình phân tích. Bạn sử dụng tay để bấm thì không bị khựng, nhưng dùng chế độ God Next thì bị khựng. Nguyên nhân là vì bạn bấm thủ công skill số 5 chậm hơn Aeroplus nên nó không khựng skill. Còn khi bạn dùng chế độ God Next mà bị khựng là do bạn đã cấu hình để yêu cầu nó kích hoạt quá sớm nên không thành công. Khi hiểu được nguyên nhân rồi thì cách khắc phục rất đơn giản. Chỉ cần tăng ngắt của skill tại vị trí số 4 lên, tăng đến khi nào nó hết khựng thì thôi. Đây gọi là tăng ngắt để làm chậm việc kích hoạt skill số 5. Chứ các bạn đừng giải quyết vấn đề khựng skill bằng cách sử dụng tùy chọn rear click. Tùy chọn này chỉ nên sử dụng khi nhân vật bị choáng, bị đẩy lùi, bị ngã thì mới rear click, chứ không nên sử dụng để lấp liếm việc mình cấu hình không tốt. Vì rear click nó cũng cần một khoảng thời gian để lắng nghe. Nếu thấy skill không được kích hoạt thì nó mới gọi lại. Nó đã rear click nhưng phải mất một chút thời gian thì skill mới được kích hoạt lại. Điều này là rõ ràng rồi, bởi vì cơ chế rear click được tạo ra để sử dụng trong các tình huống bị dính stun, chứ không phải sử dụng để lấp liếm cho bộ dữ liệu tệ hại nào đó. Rồi, các bạn nhìn mình giải quyết vấn đề đây nè. Số 5 bị khựng thì tăng thêm ngắt cho số 4. Đây là skill số 4. Đây là skill số 4. Tăng lên thành 350. Tăng để làm cho skill số 5 sẽ được kích hoạt chậm hơn, tái hiện giống như khi bấm thủ công. Bấm lưu. Thử lại. Nhấn F1. Ok, số 5 hết khựng đã giải quyết thành công số 5. Nhưng xuất hiện khựng skill tại vị trí số 7. Nguyên nhân tương tự do skill số 7 được yêu cầu kích hoạt quá sớm, vậy nên phải tăng thêm ngắt cho skill số 6. Nhấn F1. Nâng 400 lên thành 500. Bấm lưu. Tăng ngắt rồi thử lại chưa thành công lại tăng. Tăng đến khi nào hết bị khựng hoặc đến lúc bạn thấy có gì đó sai thì bạn sẽ tự biết cần phải tìm một skill khác để thay thế. Nhấn F1. Ok, đã hết khựng skill. Nhấn F1.
Ok, vấn đề đã được giải quyết triệt để rồi. Bây giờ mình sẽ thêm mấy skill dị trạng này vào danh sách God để các bạn thấy mỗi nhóm skill nó lại có những tính chất khác nhau. Tạo bộ dữ liệu mới để quét riêng các skill dị trạng. Bấm bắt đầu quét. Kích hoạt lần lượt các skill. Đã đủ 5 skill. Bấm tạm dừng quét. Bấm bảng chỉnh sửa. Mình sẽ để giá trị ngắt bằng 100 cho các skill này. Đưa các skill này vào F4. Chọn F4 ở đây để nó lắng nghe khi mình bấm phím F4. Sửa lại các thông số cho God Random. Ok, bấm lưu. Bây giờ để ý mình chuẩn bị nhấn F1. Nhấn F1. Nó không kích hoạt skill kế tiếp. Tại sao lại như vậy? Là bởi vì khi để ngắt bằng 100 thì có nghĩa là đã yêu cầu nó kích hoạt skill kế tiếp sớm quá, dẫn đến không thành công. Bây giờ mình sẽ cho các bạn xem bằng chứng cụ thể. Mình sẽ chuẩn bị kích hoạt God Random mấy skill này. Như vậy theo lý thuyết thì sau 0.5 giây thì cả 5 skill đã được kích hoạt, đúng không? Để mình lấy thêm cái đồng hồ ra đo thời gian cho chính xác. Nhấn chuột giữa. Đời không như là mơ, nó kích hoạt thành công 5 skill nhưng vẫn cần 4 giây chứ không phải là 0.5 giây như dự tính. Hay nói cách khác, có những skill bị ràng buộc bởi những skill trong nhóm hoặc những yếu tố nào đó mà không thể kích hoạt ngay lập tức được. Do đó, cách tốt nhất để không bị khựng skill là sắp xếp lại skill hoặc tăng giá trị ngắt. Thử lại lần nữa cho các bạn thấy. Nhấn chuột giữa. Trong khi đã cấu hình God 0.1 giây cho mỗi skill, vẫn cần tới 4 giây mới lên đủ 5 skill. Vậy nên để không bị khựng skill thì phải tăng ngắt. Sửa lại thành 1000 cho tất cả các giá trị ngắt trong này. Ok, chuẩn bị thử lại. Nhấn F1. Chuẩn không cần chỉnh nhé các bạn. Để mình tổng kết lại. Có 3 cách để giải quyết vấn đề khựng skill. Thứ nhất là sắp xếp hoặc thay đổi các skill. Thứ hai là tăng giá trị ngắt của skill. Thứ ba là kích hoạt chế độ re-click. Ưu tiên giải quyết theo thứ tự cách đầu tiên rồi mới đến cách thứ hai. Bây giờ mình sẽ chuyển sang phân tích để xác định đâu là một bộ dữ liệu ngon. Chọn lại bộ dữ liệu lúc đầu. Các bạn để ý này, có tất cả 10 skill trong nhóm F1.
cộng tất cả giá trị ngắt lại với nhau thì nó có tổng thời gian vào khoảng 5 giây. Con số 5 giây nói cho chúng ta biết rằng nếu kích hoạt chế độ God Next thì nó sẽ mất 5 giây để chạy được hết 10 skill này. Các bạn đã hiểu chưa ạ? 5 giây là trên lý thuyết, chứ thực tế thì nó sẽ mất thêm một ít thời gian nữa. Ok, bây giờ mình sẽ bấm giờ để coi thực tế nó chạy mất khoảng bao nhiêu giây nhé. Chuẩn bị. Nhấn F1. Hết 5,46 giây, cao hơn lý thuyết một chút là do mấy skill xoay nó đánh văng đối thủ, thế nên cần có thời gian chạy lại để tiếp tục tấn công. Thử lại lần nữa, các bạn để ý kỹ. Nhấn F1. Hết 5,37 giây, giống lần đầu. Có hai lý do dẫn đến mình kết luận đây là bộ dữ liệu đã được cấu hình tốt. Lý do thứ nhất, chênh lệch giữa thời gian thực tế và lý thuyết là không nhiều và giải thích được. Lý do thứ hai, chạy 10 skill mà chỉ hết có 5 giây sẽ tốt hơn chạy 7 skill nhưng cũng hết 5 giây. Nhưng nó không phải là bộ dữ liệu tốt nhất mà chỉ là tốt hoặc tốt hơn. Để mình lấy ví dụ về bộ dữ liệu chưa được cấu hình tốt. Ví dụ nếu thực tế nó chạy mất 7 giây, tức là chênh lệch 2 giây, thì có nghĩa là đối thủ bị văng quá nhiều hoặc bị khựng skill nên cơ chế God Next chưa được liền mạch. Nếu các bạn đã xem qua clip về God Party thì sẽ thấy Mbot nó kích hoạt 10 skill này hết 9 giây lận, các bạn còn nhớ chứ? Tóm lại, khi xem đến đây thì các bạn đã hình dung được cách nhận biết một bộ dữ liệu tốt hay chưa? Ok, tạm vậy đi. Bây giờ mình chuyển qua tạo bộ dữ liệu mới. Mình kéo đại khái các skill hay sử dụng xuống đây, cũng chả cần sắp xếp cầu kỳ. Chủ yếu là chút nữa cấu hình và demo cho các bạn thấy nó có tốt hay không mà thôi. Bấm nút tạo mới. Bắt đầu quét. Quét đủ 7 skill rồi. Bấm tạm dừng quét. Bấm bảng chỉnh sửa. Đưa nó vào F2. Mấy skill nổ ba đam thì đặt ngắt là 1000 cũng được. Mình nhắc lại, bạn nào vẫn chưa biết cấu hình ngắt thì nên coi lại clip số 21 hoặc số 13 xem để nắm bắt ý tưởng. Đây là tay phép. Cần bấm nút liệt kê tay phép ở đây. Sau đó chọn lấy một tay phép để cấu hình. Đây là các phím cấu hình cho God Random tự động bấm. Đây là tốc độ bấm phím God Random. Còn đây là ép sự kiện.
chọn F2 để khi mình nhấn phím F2 thì Arrow Plus sẽ kích hoạt các skill có trong nhóm F2. Nhưng nên cấu hình cả vũ khí cho F2, tránh trường hợp đang cầm đao khiên nhưng bấm F2 rồi nó không tự chuyển vũ khí tương thích. OK, bấm lưu. Chuẩn bị, nhấn F2. Cũng khá ổn áp đúng không các bạn? Nhưng mà các bạn nhìn nè. Nếu cộng tất cả các giá trị ngắt này lại thì được tổng thời gian là 5 giây. Như vậy, bộ dữ liệu này có 7 skill mà cũng mất 5 giây để chạy hết, trong khi bộ dữ liệu trước đó có 10 skill mà cũng chỉ cần 5 giây. Chốt lại thì các bạn đã biết được đâu là bộ dữ liệu ngon hơn, tốt hơn, tối ưu hơn chưa? Để mình bấm thời gian. Nhấn F2. Ủa, thực tế lên đến 6 giây cơ à, chênh lệch hơi nhiều nhỉ? Thử lại. Kết quả này mới phản ánh chính xác nè. Thời gian 5,6 giây mới chuẩn, chứ lúc nãy chắc tay mình bấm stop chậm một nhịp. Bấm F5 để dừng auto God. OK, tạm thế đã. Bây giờ mình chuyển qua phần cấu hình cho những server God 10 giây hoặc 15 giây. Vì nhiều bạn hỏi nên mình mới để ý, thì ra trước giờ chỉ tập trung hướng dẫn God không dây, vì God không dây đòi hỏi cấu hình phức tạp hơn rất nhiều. Còn God 10 giây thì rất đơn giản, chỉ cần cấu hình các skill xoay là đủ, sau đó chọn God non-next. Bấm tạo mới. Bây giờ chỉ cần quét các skill xoay. Chỉ cần 2 hoặc 3 skill xoay là đủ. Đặt ngắt 1 mili giây. Đưa nó vào nhóm F2. Đây, yêu cầu phải chọn no trong mục Next Skill. Chọn no như vậy gọi là God No Next. Có nghĩa là Arrow Plus chỉ God nếu skill xoay được kích hoạt, còn bạn sẽ chủ động kích hoạt các skill. Bấm bắt đầu. Các bạn cứ bấm skill thôi, còn God thì Arrow Plus sẽ tự động phân tích và God cho bạn. Đó, chỉ God skill xoay để đảm bảo mang lại hiệu quả cao nhất. Nhắc lại,
nhớ chọn no trong mục Next Skill. Còn mục này là target vào đối thủ là nó gót. Bạn có thể tự tìm hiểu. Vẫn còn nhiều mẹo và tip hay mà mình chưa giới thiệu được hết. Các bạn nên tham khảo thêm clip số 21 để biết cách lấy giá trị ngắt được tối ưu. Ngoài ra thì các bạn cũng nên tham gia vào group Facebook để hỏi đáp, học hỏi lẫn nhau. Link group Facebook có ở bên dưới phần mô tả. Thôi mình kết thúc clip ở đây. Chúc các bạn chơi game vui vẻ.